Yeah, yeah. Hôm nay mình mặc một chiếc bandana, vậy là chứng tỏ hôm nay là chủ nhật. Chúng mình sẽ đi ride. Việc đầu tiên mình cần làm đó là phải đi đổ xăng. Phê chưa. Đợi một chút cho xe được bơm nhớt, bơm này nọ các kiểu, con là điều. Chủ nhật trời đẹp quá. Này không đi ride hơi bị phí luôn. Baby girl, I like your shoes. Thường đi xe thì mình sẽ bật nhạc ha. Có quả là loa Rode Thunder này, bật nhạc cũng phê. Nhưng mà hôm nay mình quay vlog, bật nhạc là YouTube nó gõ không trượt phát nào, nên thôi. Đủ. $180k đắt quá. Xăng ở này đắt quá, buồn ghê. Coi một bình xăng mình có thể đi được bao lâu. Anh em thấy mình có phía thần tài không? Mình tới thì cây xăng vắng tanh, mình vừa đút một phát vào đông nghẹt. Mình có hẹn với chủ tịch của hội Club Style Việt Nam để mấy anh em đi ride cùng. Hơi trễ rồi đấy, but it's okay. Úi giời ơi, được. Hồi xưa mình xài quả phuộc sau zin lên tận não. Mình hôm nay đang được đi đằng sau chủ tịch. Đây là người đã đưa mình tới với Hạc Lây. Anh em thấy chủ tịch chạy có gắt không? Ê Long ơi, Long, cái đường dưới hầm công an đứng á. Cái đường dưới hầm á công an đứng nhiều lắm. Lần trước bị bắt một lần rồi. Cái đường dưới hầm á công an đứng. Ok, đúng rồi. Damn. Mùa mưa mà đi đằng sau mấy xe này là chết luôn á.
Damn, anh em thấy tướng rock ngồi có giống như là cái cái stick, cái badge chưa? Quá đội cái nón lá nữa là y chang luôn á bồ. Đúng là phong cách chạy của chủ tịch. Oh, go straight to my heart, bro. Chạy cùng rock là một trải nghiệm rất là thú vị ha. Stuck in the middle, stuck in the middle. What's up, bro? Đi ba chưa lên mà lên. Cái gì đây? Trời ơi, sao mày trông mày đĩ quá vậy? Trời, quá gầy vãi l. Trời ơi, đúng á, đúng gầy luôn á. Xe hơn mình đi future Mát, nha. đúng em anh Toàn rồi đó nha. Ôi giời ơi, bị trùng tay ga rồi. TBR. Ủa chỗ này bị sao vậy? Nước có đi tour đồ á mày. Là nó bị xước hay là nó nó bám lâu á. Ra muốn đánh cũng được mà sao lùi quá, tôi chẳng đánh để luôn. Bụi phải lâu. Phong cách rock là vậy mà, xe là phải bụi. Bụi càng nhiều càng tốt. Ừ. Thấy em chạy xe drop vô. Đây, lấy cục đất ném vô. Thấy em chạy xe drop vô vào xúc sinh luôn á. Đúng xinh luôn. Em có chạy xe nào mà không xúc sinh đâu. Áo qua chạy xe phú đổ vô một con người luôn. Áo qua chạy xe phú đổ vô một con người luôn. Hôm nay anh Minh qua và đã mang, anh Minh cho coi mang đồ ăn sáng cho mấy em. Yeah. Bây giờ chúng mình lại tiếp tục đi ride từ Central Hạc Lê qua, đi đâu đó, đi qua quận 2 đúng không? Ok, ai dẫn đường? Anh Kỳ, ông chốt đoàn đúng không? Ok, rồi đi thôi. Xe mình hơi dơ do một xíu mưa thôi là xe đã dơ rồi. Let's go. Close, bro. Trước khi có xe mình cũng là thằng được ngồi sau y chang như vậy luôn vào mấy tháng trước.
Lúc đó thì đúng là thèm dã man luôn. Trong một đội hình đi ride thì thường anh Kỳ sẽ là người dẫn. Và anh Kỳ là có thể nói là tay lái chắc nhất ở đây và có kinh nghiệm dẫn đoàn nhất. Còn Rock thì sẽ là người chốt đoàn. Rock thì tính rất là cẩn thận. Người chốt đoàn thì sẽ đảm bảo là mọi người không ai bị lạc cả. Lúc chạy xe thì không nên vượt qua dẫn đoàn ha. Mọi người hôm nay đi cà phê nhiều thế. Wow, Vespa cổ. Đường này lần trước mình bị rất lọc gió này. Má rớt phát xong có ai lụm luôn rồi đi luôn. Mình kiếm không được. May quá có anh Minh. Có anh Minh giúp mình cho mình cái lọc zin. Không là bây giờ mình không có xe đi nữa. Liệm luôn. Hả? Liệm luôn. Sao? Vãi không? Mas. Nè, nó giữ ra nè. Thả ra là xuống rồi. Vãi. Xe của anh Kỳ đang gặp một chút problem. Trước cửa Triumph East Sài Gòn, quận 2. Đứng ở đây một thời gian rồi, ngắm xe, tha hồ mà ngắm xe. Sao thanh niên nêu cảm nghĩ lần đầu tiên ngồi sau xe Harley coi? Phê lắm anh. Phê không? Phê không? Ok, coi. Được. Gì đây? Logo này hơi quen nha. Racing Bros. Yeah. Racing Bros. Đây anh Minh đang biểu diễn. Đẩy rồi đó, để cho nó lúng vô trong thì nó mới đau được, mới thấm vô trong. Khi mà em đánh em chạm, em rút về, nó chỉ đau vòng vòng ngoài, thấm trong nhấn nữa. Thành viên đặc biệt. Tôi đi cuối nha. Cầm lên này. Rồi, kết thúc một buổi đi ride chủ nhật. Giờ là đến thời gian về ăn trưa.
Vui quá anh em.